Hello, xin chào tất cả các bạn. Chúng ta lại gặp nhau trong video mới rồi. Và hôm nay chúng ta còn có một cuốn sách mới nữa. Đó là cuốn sách Thỏa thích dáng hình công chúa. Chủ đề ngày hôm nay đó là công chúa Sô-cô-la. Wow, vừa nghe cái tên là mình thấy ngọt ngào rồi đúng không nè. Trong này có nhiều nàng công chúa lắm và thân hình vóc dáng rất là chuẩn luôn. Bạn nào cũng tạo một cái dáng rất là xinh để chúng ta dán những cái bộ váy tuyệt vời cho các cô công chúa này đó. Và khi các bạn xem video này thì chúng ta sẽ thấy được những khung cảnh rất là đẹp luôn ở trong cuốn sách. Nó giống như là một cảnh thần tiên vậy đó. Chúng ta lạc vào một thế giới của kẹo vậy đó các em ơi. Có kẹo mút nè, kẹo trái cây, kẹo sô-cô-la, đủ thứ kẹo luôn. Và trong những cái bộ trang phục của các cô công chúa cũng có đính những cái kẹo, những cái bánh rất là dễ thương nữa. Nên là hãy cùng chị Ami chúng ta chơi thử cuốn sách này xem nó thú vị như thế nào nha.